Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn cách làm slime. Đây là mẫu slime của mình. Mình sẽ lấy cái mẫu màu tím trước. Đây là mẫu màu tím rất là mát và không hề dính tay. Và nó rất là dẻo luôn nha các bạn. Thì trong video này mình không có hướng dẫn cho tất cả các bạn cách làm hàng the bằng hàng the ha. Vì hàng the rất là độc. Rồi mình sẽ tiếp đến với mẫu số 2. Mẫu số 2 thì nó sẽ to hơn, tại vì mình làm nhiều hồ, rất là mát và rất là dẻo ha, không hề dính tay. Và bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thực hiện nha. Các bạn cần chuẩn bị đó chính là dung dịch rơ miệng cho em bé Dinicon. Cái này thì mình mua 10.000 ở nhà thuốc nha các bạn. Thì ở các tiệm thuốc thì giá khác nhau. Hồ nước các loại, đồ đựng và đồ để khuấy ha. Đây, nước sạch, màu. Ở đây mình không có màu cho nên mình sẽ sử dụng mực. Rồi bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. Trước tiên các bạn sẽ cho hồ ra lượng tùy thích. Rồi, mình đã cho vô rồi. Tiếp đến thì các bạn sẽ cho nước vô nha. Mình làm bao nhiêu thôi. Sẽ cho nước vô. Nước bằng lượng hồ nha các bạn. Sau đó các bạn dùng một cái đồ khuấy. Các bạn khuấy cho thật là đều. Nếu các bạn muốn làm slime trong suốt thì các bạn khuấy nhẹ thôi. Nếu khuấy mạnh quá thì nó sẽ lên bọt. Bọt nhiều quá là không được đâu ha. Các bạn cho càng nhiều nước thì sẽ càng dẻo, nhưng mà vừa đủ thôi, nhiều quá nó sẽ bị lỏng hết trơn, không có được. Rồi, các bạn sẽ cho màu vô. Cái này mình xài mực tím cho nên là sẽ có màu tím. Mình cho ít cho nên nó sẽ có màu hồng rất là đẹp. Thì thêm miếng nữa cho nó đẹp ha. Bao nhiêu đây thôi. Các bạn nhìn trong video thì nó sẽ có màu tím rất là đẹp, nhưng mà thật chất bên ngoài nó có màu hồng đó các bạn. Hồng tím. Khuấy thật đều. Sau đó các bạn sẽ cho dung dịch rơ miệng vô. Mình sẽ cho 2 giọt trước ha. Và 3 luôn đi. Thì cái này thì các bạn khuấy càng mạnh tay thì nó sẽ càng tiết kiệm dung dịch hơn. Đó, các bạn thấy bắt đầu nó bón cục lại rồi. Khuấy lên cho thật là đều nha. Đây. Các bạn có thấy không? Nó hơi mờ. Các bạn thông cảm nha. Đó, chỉ cần 3 giọt thôi mà nó đã đặt lại rồi. Thì các bạn khuấy thật đều cho nên nó sẽ ấy lại ha. Nó sẽ trong, nó sẽ tiết kiệm được. Còn nếu các bạn muốn làm slime trong thì mình khuyên các bạn nên sử dụng màu mà thực phẩm á các bạn. Thì nó sẽ trong, màu mà có nước á. Còn nếu như mà màu vẽ, màu nước á thì nó sẽ đục màu. Cho thêm một giọt nữa để nó không bị chảy ra. Khuấy cho đều nha các bạn. Thì các bạn khuấy lên cho thật là đều với nhau.
đây là thành phẩm của mình. Bây giờ mình sẽ chơi cho tất cả bạn xem ha. Rồi và nếu các bạn muốn slime chơi được lâu thì các bạn phải bỏ vô một cái hộp kính ha, nếu không thì nó sẽ bị cứng slime. Slime này mình cho hơi nhiều nước cho nên nó bị rất là dẻo luôn, nó rất là dẻo và thậm chí nó hơi dính dính thôi, nhưng mà đụng vô thì nó không dính, bóc lên cũng không dính luôn, rất là dẻo luôn ha. Rất là mát và rất là mịn. Và mình chúc cho các bạn thành công, và nếu các bạn thích video này thì đừng quên like, chia sẻ với bạn bè và subscribe kênh mình nha. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn nha.